强势回归的萧炎应之恩，萧炎隐藏身份，赶走拦路打劫韩家时刻，心系吴昊等人安危的萧炎及时赶到，他和韩家渊源匪浅。Không lâu sau, ở bên trong một gian phòng nhỏ, thân ảnh Tiêu Viêm cùng Hàn Trì xuất hiện. Nhìn Tiêu Viêm, vị trung niên kia nói: Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, nếu có gì cần, xin cứ nói. Hàn bá phụ, ta cần một ít dược liệu để trị thương. Nghe vậy, Hàn Trì kinh ngạc, ngay lập tức ông liền gọi một vị ngũ phẩm luyện dược sư tới để chữa trị cho Tiêu Viêm. Thấy thế, Tiêu Viêm liền đưa tay ra cho người kia bắt mạch, thế nhưng linh hồn lực của người kia vừa đi vào đã ngay lập tức phải rút lại. Sau đó, hắn ta nhìn Tiêu Viêm kinh ngạc, miệng lắp bắp không nói thành lời. Thấy vậy, Hàn Trì giật mình hỏi: Chư lão tiên sinh, làm sao vậy? Không thể trách chư lão tiên sinh, trong cơ thể ta có chút khác thường, phiền ngài đem những thứ dược liệu này thu thập. Xin các hạ yên tâm, ta sẽ chọn những dược liệu có dược lực tốt nhất. Dứt lời, vị luyện dược sư tên Trư Kiền liền chắp tay, sau đó vội vã thối lui. Thấy vậy, Hàn Trì kinh ngạc vô cùng, nhìn Hàn Tuyết, ông nói: Tuyết Nhi, ngươi mang Tiêu Viêm huynh đệ đi nghỉ ngơi trước đi. Nghe thế, Hàn Tuyết khẽ gật đầu nhìn Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm tiên sinh, mời. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền hướng quyền về phía Hàn Trì hành lễ rồi rời đi. Không lâu sau, trong một gian phòng nhỏ, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: Cái tên Hồng Thần kia tuy tính tình có chút ương ngạnh, thế nhưng thực lực của hắn cũng không yếu. Thôi vậy, sau khi trả mối nhân tình này xong, ta sẽ rời khỏi đây. Trước khi đan hội bắt đầu, nếu có thể, ta sẽ dùng hết khả năng đột phá đấu tông. Tới đây, Tiêu Viêm thở dài, suy nghĩ một hồi, bất chợt anh ấy liền lấy một cái bình ngọc và mở ra. Rất nhanh từ trong bình ngọc, linh hồn của Hàn Phong liền hiện ra. Thấy thế, Tiêu Viêm hắng giọng nói: Hưởng thụ đủ chưa? Người đến tột cùng muốn như thế nào? Nói cho ta biết hồn địa giam lão sư ở đâu? Cứu lão gia hỏa kia, người nghĩ hồn địa muốn tới là tới sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm chống cằm xuống bàn, không nói gì, bàn tay vung lên liền khiến kình lực mang theo hỏa diệm nóng cháy ép xuống. Sau đó, Tiêu Viêm nói: Có lẽ người hưởng thụ vẫn chưa đủ, một khi đã vậy, tiếp tục hưởng thụ thêm 1 năm nữa đi. Đừng, ta nói. Ngươi còn có một cơ hội, nói. Theo ta được biết, tại Trung Châu Tây Vực, ở địa phương gọi là Minh Thành, có một cái phân địa tồn tại, Dược Trần chính là bị trấn áp ở đó. Phân địa kia có bao nhiêu nhân thủ hồn địa thủ hộ? Nghe nói ở đó có mấy tên hộ pháp, hơn nữa còn một gã tôn lão. Tới đây, Tiêu Viêm nhớ lại sự việc lần trước, linh hồn của mình bị người khác cắt đứt. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm nhìn Hàn Phong nói: Hy vọng lời ngươi nói là thật, nếu không đến lúc đó ta sẽ cho ngươi sống không yên. Dứt lời, Tiêu Viêm liền thu lại Hàn Phong vào bình ngọc, sau đó để vào trong nạp giới. Xong xuôi, Tiêu Viêm nhắm hờ hai mắt, tiến nhập trạng thái tu luyện. Không lâu sau, ở trước cửa phòng Tiêu Viêm, Hàn Nguyệt và Hàn Tuyết xuất hiện. Nhìn vào gian phòng kia, họ vô cùng lo lắng. Nhìn Hàn Nguyệt, Hàn Tuyết nói: Hắn như thế nào còn chưa đi ra? Hôm nay đã là ngày thứ 3 rồi. Yên tâm đi, lấy hiểu biết của ta đối với hắn, tất nhiên sẽ đúng hẹn. Tỷ nói xem, hắn sẽ không xảy ra chuyện gì đấy chứ? Tuyết Nhi, ngươi thích Tiêu Viêm phải không? Tỷ nói bậy bạ gì đấy? Ta với hắn quen biết không được bao lâu mà. Ta chỉ nhắc nhở muội thôi, người xuất sắc như hắn rất khó quan tâm đến ai. Hơn nữa, hắn cũng có người mình yêu rồi. Nào có như tỷ nghĩ thế. Nhưng mà cô gái kia cũng rất vĩ đại sao? Đâu chỉ vĩ đại, thật sự mà nói, nàng mới chính là đệ nhất ở trong nội viện. Khi lời nói Hàn Nguyệt vừa dứt, cánh cửa phòng của Tiêu Viêm bất chợt mở ra, một thanh niên tuấn tú chậm rãi tiến về phía hai cô nương xinh đẹp. Nhìn hai người kia, Tiêu Viêm cười nói: Để mọi người chờ lâu, chúng ta đi thôi. Nghe vậy, Hàn Tuyết khẽ nói: Tiêu Viêm, thương thế của ngươi sao rồi? Mọi chuyện đều tốt, đi thôi, đừng để Hàn bá phụ chờ lâu. Dứt lời, ba người liền tiến về phía trước. Không lâu sau, ở tại xung quanh, Thiên Thạch Đài đã xuất hiện rất nhiều người. Trận chiến này đã khiến toàn bộ Thiên Bắc Thành sôi trào. Ở vị trí trung tâm, đám người của Hồng gia sớm đã xuất hiện đông đủ, chính giữa là thân ảnh của Hồng Lập, cha của Hồng Thần. Theo ánh mắt lão gia hỏa kia nhìn lên, từ phía xa, 5 đạo thân ảnh như điện quang phóng tới. Nhất thời, một luồng khí thế uy phong xuất hiện. Thấy vậy, Hồng Lập thanh âm vang lên nói: Hàn gia chủ, người đã tới rồi, ta còn tưởng rằng hôm nay ngươi ngưng chiến. Hồng gia chủ suy nghĩ nhiều rồi, nếu Hồng gia đã muốn hòa bình 10 năm với Hàn gia, ta sẽ ủng hộ đến cùng. Chỉ sợ hảo ý này không thành, lại phải đem con gái ra mà thôi. Ở bên cạnh, Hồng Thần khoa trương nói: Đừng nhiều lời, thời gian của ta không có nhiều, sau chuyện này ta còn phải trở về tu luyện. Dứt lời, hắn ta đứng dậy, thân hình run lên như quỷ dị từ hư vô, liền hiện trên Thiên Thạch Đài, ngẩng đầu, ánh mắt kiêu ngạo nhìn Hàn gia quát: Không cần, đánh rồi hãy nói, đến tột cùng là ai xuất chướng. Dứt lời, ánh mắt hắn ta liền hướng về Hàn Nguyệt,
Thế nhưng đáp lại, nữ nhân kia liền chỉ tay về phía Tiêu Viêm nói: đối thủ của ngươi không phải là ta, mà là hắn. Nghe vậy, cái tên hồng thần kia nhíu mày, chậm rãi quan sát. Thấy thế, Tiêu Viêm thân hình liền phóng lên, đứng vững ở trên thạch đài. Tuy nhiên, vừa khi Tiêu Viêm xuất hiện, một lão nhân thanh âm liền vang lên nói: tiểu tử này rất mạnh, không biết từ đâu đến giúp đỡ Hàn gia, liệu hồng thần có thể thắng được hắn không? Hầu hết tất cả các đấu kỹ của Phong Lôi Các, hồng thần đã học qua, cho dù là đấu hoàng đỉnh phong cũng có thể chiến đấu, yên tâm đi. Nghe thế, Hồng Lập trong lòng cũng thở dài nhẹ nhõm, hướng mắt xa xa, hắn ta liền chăm chú nhìn hồng thần. Theo ánh mắt nhìn sang, hồng thần lúc này vẻ mặt đã vô cùng kiêu ngạo, nói: báo danh. Nghe thế, Tiêu Viêm cười nhẹ đáp: vô danh tiểu bối, Tiêu Viêm không so được với đại danh của hồng thần thiếu gia. Cho ngươi thời gian 10 hơi thở, quyết định rời đi hay để ta đem ngươi phế đi. Không cần thời gian 10 hơi thở, hay là trực tiếp động thủ đi. Nếu bản thân ngươi muốn, đừng trách bản thiếu gia không hạ thủ lưu tình. Dứt lời, lôi quang từ trong người hồng thần trào ra. Ngay lập tức, hắn ta đã liền thi triển cước bộ, phóng về phía Tiêu Viêm, trên miệng lạnh lùng nói: nhớ kỹ, bổn thiếu gia là hồng thần, thua ở trong tay ta, đó là vinh quang của ngươi. Lời nói vừa dứt, quyền cước trong tay hồng thần đã liền đánh về phía Tiêu Viêm, hai thủ chảo cứ thế va chạm với nhau. Sau một hồi, thấy công kích toàn bộ bị Tiêu Viêm đón đỡ, tên kia liền quát lớn nói: xem thử Phong Lôi Các đấu kỹ, Phong Lôi chảo của ta. Dứt lời, lôi điện hóa thành thủ chảo để lao tới công kích Tiêu Viêm. Thấy vậy, hỏa diễm bạo phát, Tiêu Viêm cũng mạnh mẽ ngạnh kháng. Sau một hồi, một đòn cực mạnh của hồng thần cùng Tiêu Viêm đồng thời đánh ra, khiến cả hai đều bị chấn bay ngược lại. Thấy thế, hồng thần nói: ngươi cũng là thất tinh đấu hoàng, khó trách Hàn gia lại tìm ngươi. Hôm nay, ngươi có thể đánh lui được bổn thiếu gia, ta sẽ cho ngươi xem một chút bí pháp của Phong Lôi Các. Dứt lời, thân hình hồng thần điểm phóng lên lơ lửng giữa trời, trên miệng quát lớn nói: lôi thần hàng lâm. Theo tiếng quát của hắn vừa dứt, trong tay hồng thần một cây hạo lôi chùy xuất hiện, đồng thời toàn thân cũng được bao phủ một luồng lôi điện mạnh mẽ. Phía bên kia thấy hồng thần như vậy, trọng xích trong tay Tiêu Viêm cũng liền vung ra. Chỉ trong tích tắc, giữa không trung, thanh chiến chùy trong tay hồng thần liền ngưng tụ lôi điện tới lực lượng khủng bố. Sau đó, chiến chùy vang lên, lôi điện bạo phát, hắn ta gầm lên mạnh mẽ thi triển đấu kỹ đập thẳng xuống người Tiêu Viêm. Đối diện với nó, huyền trọng xích trong tay Tiêu Viêm cũng mạnh mẽ ngạnh kháng đón đỡ chiến chùy bổ xuống. Cứ thế, hai người vừa đánh, trên miệng cũng không ngừng đấu khẩu quyết liệt. Sau một hồi, hai người liền cùng nhau tung ra một đòn mạnh mẽ, một chiêu thiên toái lôi chùy ngưng tụ lực lượng khủng bố cũng liền tung ra. Cảm thụ được lôi điện khủng bố kéo đến, Tiêu Viêm trọng xích biến ảo, một màu cam nóng cháy sáng lên. Theo bàn tay Tiêu Viêm huyễn hóa, trọng xích liên tục xoay vòng tạo thành những tàn ảnh ảo diệu, một chiêu lục hợp du thân xích tung ra. Trong khoảnh khắc va chạm, lôi chùy cùng trọng xích tạo ra một vụ nổ kinh người, liền chấn cả hai bay ngược về phía sau. Chưa hết, sau khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm liền sử lưu ly biến gia tăng thực lực đến đấu hoàng đỉnh phong, cầm huyền trọng xích, Tiêu Viêm liền bổ về phía tên kia. Thế nhưng ngay lập tức, hồng thần đã thi triển tam thiên lôi động tránh né. Đáng tiếc, công pháp kia Tiêu Viêm quá rõ, bởi vậy tên kia đã bị trọng xích một đập đánh văng. Đến lúc này, hồng thần vô cùng tức giận, ngay lập tức hắn ta liền ngưng tụ lôi điện vào cây chùy trong tay, một đòn diệt lôi chùy khủng bố tung ra. Tích tắc sau, dưới mặt đất, lôi điện như thú hoang đã liềm phóng về phía trước. Thế nhưng đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm đã thi triển tam thiên lôi động tránh né. Thế vậy, tất cả kinh ngạc, nhất là lão giả áo xám kia. Còn Tiêu Viêm vừa đánh tan lôi điện lao tới, anh ấy liền kết ấn, một chiêu phiên hải ấn tung ra. Trong khoảnh khắc bàn tay cùng hoang thú va chạm, một vụ nổ đã ầm ầm bạo phát, cây hạo lôi chùy liền bị đánh bay, tên kia nằm xoài dưới mặt đất. Trước mặt hắn chính là trọng xích của Tiêu Viêm, phun ra một ngụm máu tươi, hồng thần nặng nề nói: ta nhận thua. Nghe vậy, Tiêu Viêm quay đầu, thế nhưng tên kia lại bất ngờ dùng tiểu xảo, một đạo ám tiễn liền phóng ra. Đáng tiếc, Tiêu Viêm đã liền thi triển tam thiên lôi động tránh né, chỉ trong tích tắc, thuấn di tới người tên kia, anh ấy liền một chưởng đánh mạnh vào người hồng thần, khiến tên kia tàn phế. Chứng kiến chuyện này, toàn bộ Hồng gia phẫn nộ liền lao lên. Đến đây thì hết tập 92/5 đấu phá thương cung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.